Bí mật quốc tịch của Đàm Vĩnh Hưng được Dũng Taylor hé mở, bị cả nước Mỹ tẩy chay. Các bạn thân mến, những ngày vừa qua, thế giới giải trí đã trải qua một cơn chấn động lớn, khiến công chúng không khỏi bàn tán xôn xao. Một nhân vật từng được coi là biểu tượng của âm nhạc Việt Nam, người từng nhận được sự ca ngợi trên khắp các sân khấu lớn nhỏ, giờ đây lại trở thành tâm điểm của những tranh cãi đầy kịch tính cả trong và ngoài nước. Danh tiếng, hình ảnh và những giá trị mà anh đã xây dựng bấy lâu nay giờ đây dường như bị thử thách, đặt ra những câu hỏi khiến nhiều người không khỏi bất ngờ. Câu nói ăn cây táo, rào cây sung có lẽ chưa đủ để diễn tả tình huống hiện tại. Từ vị trí đầy tự hào trên đất Mỹ, người nghệ sĩ ấy giờ đây đang đối mặt với làn sóng phản đối chưa từng có. Anh không còn được nhìn nhận như một ông hoàng của làng nhạc Việt, mà thay vào đó là hình ảnh đầy tranh cãi. Điều gì đã dẫn đến sự việc này? Đây liệu có phải là kết quả của những quyết định táo bạo nhưng thiếu cẩn trọng, hay là hệ quả không thể tránh khỏi của một chuỗi sự kiện mà ngay cả chính anh cũng không lường trước? Truyền thông và mạng xã hội gần đây bùng nổ với những thông tin gây sốc. Trong đó, tiết lộ của Dũng Taylor, một nhân vật thẳng thắn và nổi tiếng với những phát ngôn gây tranh cãi về quốc tịch của người nghệ sĩ này, đã làm dư luận sửng sốt. Theo đó, nam ca sĩ không phải là công dân Mỹ. Thông tin này được xác nhận qua tài liệu pháp lý trong một vụ kiện liên quan đến tỷ phú Gerard Williams. Sự thật này chẳng những làm lung lay hình ảnh hào nhoáng mà anh từng xây dựng, mà còn đặt ra hàng loạt nghi vấn về những câu chuyện hậu trường. Người ta tự hỏi, liệu đây là một bước đi chiến lược đầy rủi ro để đạt được danh tiếng toàn cầu, hay chỉ đơn giản là một sự hiểu lầm? Từng là cái tên sáng giá trên sân khấu quốc tế, giờ đây, anh phải đối diện với sự thất vọng của công chúng. Những câu chuyện xoay quanh đời tư và quốc tịch đã làm phai mờ ánh hào quang, đồng thời tạo ra làn sóng cảm xúc trái chiều trong cộng đồng người hâm mộ. Một số fan trung thành bảo vệ thần tượng của mình, khẳng định rằng giá trị của anh nằm ở những đóng góp cho âm nhạc, chứ không phải ở các vấn đề cá nhân. Trong khi đó, một bộ phận khác cảm thấy như niềm tin của họ bị phản bội, dẫn đến sự thất vọng và phản ứng gay gắt. Không chỉ dừng lại ở phạm vi cá nhân, vụ việc còn gợi lên những tranh luận rộng hơn về cách nghệ sĩ xây dựng hình ảnh và thương hiệu trong thời đại mới. Có phải việc cố gắng biến hóa để phù hợp với thị trường quốc tế đôi lúc khiến họ phải đánh đổi lòng tin của khán giả? Câu chuyện này còn phức tạp hơn khi liên quan đến cuộc hôn nhân bí ẩn kéo dài gần 2 thập kỷ giữa nam ca sĩ và một nhân vật quyền lực trong cộng đồng nghệ sĩ gốc Việt tại Mỹ, bà Liên Phạm. Cuộc hôn nhân này, vốn được giữ kín trong suốt nhiều năm, lại bất ngờ trở thành tâm điểm chú ý khi bà Liên đệ đơn ly hôn vào năm 2021. Nhiều người đặt câu hỏi, liệu mối quan hệ này có thực sự xuất phát từ tình yêu, hay chỉ đơn thuần là một thỏa thuận chiến lược? Điều này càng làm dấy lên những nghi ngờ về mục đích thật sự của cuộc hôn nhân, khi người ta suy đoán rằng đây có thể là một cách để anh đạt được lợi thế pháp lý tại Mỹ. Dư luận không chỉ nhắm vào nam ca sĩ, mà còn xoáy sâu vào vai trò của bà Liên trong vụ việc. Một số ý kiến cảm thông cho rằng bà đã hy sinh rất nhiều để hỗ trợ anh trong sự nghiệp. Trong khi đó, những người khác lại nghi ngờ rằng bà cũng có toan tính riêng. Vai trò của truyền thông trong vụ việc này cũng không thể xem nhẹ. Từ các bài viết, video phân tích đến những buổi tọa đàm trực tuyến, truyền thông đã góp phần thổi bùng lên ngọn lửa dư luận. Nhiều kênh thông tin quốc tế đã không ngần ngại khai thác triệt để từng chi tiết, khiến câu chuyện trở nên phức tạp và gay cấn hơn bao giờ hết. Hiện tại, những quyết định của nam ca sĩ đang khiến công chúng đặt câu hỏi lớn về tương lai của anh. Liệu anh sẽ lựa chọn im lặng, hay mạnh mẽ đối mặt và đưa ra lời giải thích hoặc xin lỗi chân thành? Hành trình phía trước chắc chắn không hề dễ dàng, bởi để khôi phục hình ảnh, anh cần nhiều hơn những lời nói suông, đó phải là sự thay đổi thực sự cả về chiến lược truyền thông lẫn giá trị nghệ thuật mà anh mang lại. Tương lai vẫn còn bỏ ngỏ, nhưng một điều rõ ràng là ánh hào quang của người nghệ sĩ này đã không còn rực rỡ như trước. Những thách thức anh đang đối mặt không chỉ ảnh hưởng đến sự nghiệp cá nhân, mà còn trở thành bài học lớn cho những người hoạt động trong ngành công nghiệp giải trí. Trong lúc nam ca sĩ đối mặt với cơn bão dư luận, những tranh cãi không chỉ dừng lại ở câu chuyện quốc tịch. Vụ kiện với tỷ phú Gerard Williams càng làm gia tăng áp lực lên hình ảnh của anh. Những thông tin tiết lộ từ các bên liên quan đã biến sự việc trở thành chủ đề nóng bỏng trên truyền thông và mạng xã hội. Một số người hâm mộ cảm thấy choáng váng, bởi họ từng đặt niềm tin tuyệt đối vào người nghệ sĩ mà họ yêu quý. Tuy nhiên, khi những bí mật dần được hé lộ, lòng tin ấy bị lung lay đến mức không thể cứu vãn. Từ những sân khấu rực rỡ nơi anh từng nhận được sự cổ vũ nhiệt tình, giờ đây, hình ảnh của nam ca sĩ bị bao trùm bởi sự chỉ trích và thất vọng. Các hashtag liên quan đến vụ kiện xuất hiện với tần suất dày đặc trên mạng xã hội, kéo theo làn sóng video phân tích, livestream và các cuộc thảo luận công khai. Một số kênh truyền thông còn mô phỏng lại toàn bộ câu chuyện như một bộ phim truyền hình nhiều tập, với anh là nhân vật chính, một người vừa quyền lực, vừa đầy tranh cãi. Sóng gió dư luận không chỉ đến từ công chúng, mà còn lan rộng sang các nhà tổ chức sự kiện và đối tác kinh doanh. Họ lo ngại rằng việc tiếp tục hợp tác với nam ca sĩ sẽ gây tổn hại đến danh tiếng của chính mình. Một số đã phải quyết định hủy bỏ các buổi biểu diễn đã lên lịch từ trước, khiến kế hoạch của anh tại thị trường Mỹ rơi vào tình trạng bấp bênh.
Một nhà tổ chức giấu tên tại Mỹ chia sẻ, chúng tôi không thể đánh đổi uy tín của mình để tiếp tục làm việc với một nghệ sĩ đang vướng phải những tranh cãi lớn như vậy. Đó là một rủi ro không đáng để chấp nhận. Đây có lẽ là lời tóm tắt rõ ràng nhất về thực tế mà nam ca sĩ đang phải đối mặt. Sự thất vọng từ cộng đồng khán giả không chỉ xoay quanh vấn đề quốc tịch mà còn liên quan đến cách anh xử lý truyền thông. Một số người cho rằng anh đã không thành thật ngay từ đầu, tạo ra cảm giác bị phản bội trong lòng những người từng yêu mến anh. Trên các diễn đàn của cộng đồng người Việt tại Mỹ, những bài viết về vụ kiện liên tục xuất hiện, kéo theo hàng loạt bình luận trái chiều. Một số người tỏ ra thông cảm, cho rằng công chúng nên nhìn vào tài năng và những đóng góp của anh cho nghệ thuật. Tuy nhiên, phần đông lại không tiếc lời chỉ trích, gọi anh là kẻ hai mặt vì những hành động trong quá khứ. Người nghệ sĩ không chỉ cần tài năng, mà còn cần sự chân thành, một khán giả lớn tuổi chia sẻ trên mạng xã hội. Tôi từng rất yêu mến anh ấy, nhưng bây giờ tôi cảm thấy như mình đã đặt niềm tin sai chỗ. Không dừng lại ở đó, vụ việc còn làm dấy lên mối lo ngại lớn hơn về hình ảnh cộng đồng người Việt tại Mỹ. Một số Việt kiều cho rằng sự kiện này không chỉ làm xấu đi danh tiếng của riêng anh, mà còn khiến cộng đồng người Việt tại đây phải đối mặt với ánh nhìn tiêu cực từ bạn bè quốc tế. Người Mỹ sẽ nghĩ gì khi thấy chúng ta không thể bảo vệ danh dự của chính mình mà còn tranh cãi và kiện tụng nhau? Đây không chỉ là vấn đề cá nhân nữa, mà là danh dự của cả một cộng đồng, một Việt kiều tại California lo ngại. Các kênh truyền thông hải ngoại không bỏ qua cơ hội này để khai thác triệt để câu chuyện. Những bài viết phân tích, các buổi tọa đàm trực tuyến và các cuộc phỏng vấn với các bên liên quan diễn ra liên tục, khiến dư luận càng thêm sôi sục. Một số nhà báo cho rằng đây là một trong những scandal lớn nhất liên quan đến một nghệ sĩ Việt tại Mỹ, bởi nó không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân, mà còn phơi bày những góc khuất trong cách nghệ sĩ xây dựng thương hiệu tại nước ngoài. Trong bối cảnh vụ kiện trở thành tâm điểm của dư luận, các kênh truyền thông tại Mỹ đã không chỉ dừng lại ở việc đưa tin mà còn tập trung vào việc phân tích sâu hơn những khía cạnh pháp lý và xã hội của câu chuyện. Một số chương trình truyền hình thậm chí mời các chuyên gia luật pháp để đánh giá khả năng thắng kiện của từng bên, đồng thời đặt ra những câu hỏi như ai sẽ hưởng lợi nhiều nhất từ vụ kiện này? Liệu các bằng chứng mà tỷ phú Gerard Williams đưa ra có đủ thuyết phục để bảo vệ danh dự của ông? Trong khi dư luận không ngừng phân tích, những làn sóng tẩy chay đối với nam ca sĩ bắt đầu lan rộng. Nhiều fanpage và diễn đàn hải ngoại kêu gọi người hâm mộ ngừng ủng hộ sản phẩm âm nhạc của anh. Một số còn yêu cầu các nền tảng phát nhạc trực tuyến gỡ bỏ các bài hát của anh để phản đối. Điều này không chỉ làm giảm uy tín của nam ca sĩ trong mắt công chúng mà còn trực tiếp ảnh hưởng đến thu nhập và cơ hội hợp tác trong tương lai. Thậm chí, các sự kiện từ thiện mà anh từng tham gia cũng bất ngờ bị đặt câu hỏi về tính minh bạch. Một số nhà tổ chức phải đối mặt với áp lực dư luận, buộc họ phải công khai rõ ràng vai trò của anh trong các chương trình này, đồng thời cân nhắc liệu có nên tiếp tục hợp tác với anh hay không. Điều này khiến sự nghiệp của nam ca sĩ không chỉ bị lung lay tại thị trường hải ngoại mà còn chịu sức ép lớn ngay tại quê nhà. Trong thế giới giải trí, những scandal là điều không thể tránh khỏi, nhưng các một nghệ sĩ xử lý khủng hoảng mới chính là yếu tố quyết định sự tồn tại của họ. Đối với nam ca sĩ, vụ việc lần này không chỉ là một thử thách cá nhân mà còn là lời cảnh tỉnh cho toàn bộ những ai đang hoạt động trong ngành công nghiệp giải trí. Dư luận giống như con dao hai lưỡi, nó có thể nâng một người lên đỉnh cao, nhưng cũng có thể đẩy họ xuống vực thẳm nếu không biết cách ứng phó. Một câu hỏi lớn vẫn đang hiện hữu, liệu nam ca sĩ có đủ sức vượt qua cơn bão dư luận để tái thiết sự nghiệp? Hay đây sẽ là dấu chấm hết cho một tượng đài âm nhạc Việt từng làm mưa làm gió trên mọi sân khấu lớn nhỏ? Khi anh đột ngột rút đơn kiện, dư luận càng thêm nhiều suy đoán. Động thái này dường như nhằm hạ nhiệt căng thẳng, nhưng lại khiến câu chuyện trở nên khó hiểu hơn. Tại sao một người từng khẳng định mạnh mẽ sự minh bạch và chính nghĩa lại lựa chọn rút lui? Trên trang cá nhân, nam ca sĩ chia sẻ rằng quyết định này được đưa ra sau nhiều đêm suy ngẫm. Anh cho biết đây không chỉ là cách để bảo vệ danh dự bản thân, mà còn nhằm giữ lại sự bình yên cho những người thân yêu. Trong một bài đăng đầy cảm xúc, anh viết: mỗi đêm tôi ngồi một mình, sâu chuỗi tất cả lại và nhận ra rằng cuộc đời đã đặt tôi vào một bài học mà tôi không thể né tránh. Không phải lúc nào quyết định của mình cũng đúng, và sự nóng giận chỉ khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Những lời chia sẻ này nhanh chóng nhận được hàng nghìn lượt bình luận từ người hâm mộ. Một số người bày tỏ sự đồng cảm, cho rằng anh đã trưởng thành hơn sau những biến cố. Tuy nhiên, không ít người lại nghi ngờ rằng quyết định rút đơn kiện xuất phát từ áp lực dư luận và nguy cơ thất bại. Có ý kiến cho rằng đây chỉ là một bước lùi chiến lược, chuẩn bị cho một nước cờ khác trong tương lai. Tỷ phú Gerard Williams, trong khi đó, không hề nhượng bộ. Ông khẳng định sẽ tiếp tục kiện ngược lại để đòi lại danh dự cho bản thân và gia đình, dù số tiền bồi thường mà ông yêu cầu chỉ mang tính tượng trưng $1. Theo ông, điều ông mong muốn không phải là tiền bạc, mà là một lời xin lỗi chân thành từ nam ca sĩ. Trong một buổi livestream, ông phát biểu: tôi không muốn sự việc đi xa hơn, nhưng một lời xin lỗi là điều cần thiết. Tôi làm điều này không phải vì tiền, mà vì danh dự của tôi và gia đình. Những tuyên bố này chẳng những làm rõ mục đích của ông Gerard,
mà còn đẩy áp lực lên nam ca sĩ. Nhiều khán giả đặt câu hỏi, liệu anh có dũng cảm đối mặt và đưa ra lời xin lỗi, hay sẽ tiếp tục giữ im lặng? Quyết định bất ngờ của nam ca sĩ khi rút đơn kiện đã làm dấy lên nhiều ý kiến trái chiều trong công chúng. Một số người cho rằng đây là bước đi đúng đắn để giảm bớt căng thẳng và đưa sự việc đi đến hồi kết. Tuy nhiên, không ít người lại nghi ngờ rằng anh đã bị dồn vào thế bí, buộc phải rút lui để tránh những hậu quả nặng nề hơn. Trên mạng xã hội, các bình luận trái chiều không ngừng đổ về. Một khán giả viết, anh ấy có thể nói rằng mình suy nghĩ thấu đáo, nhưng tôi nghĩ đây chỉ là cách để anh trốn tránh thất bại. Nếu tin rằng mình đúng, tại sao phải rút đơn kiện? Một người khác lại bình luận, có lẽ anh ấy nhận ra rằng đôi khi sự im lặng và tha thứ mới là cách giải quyết tốt nhất. Cuộc sống đâu phải lúc nào cũng cần phân định thắng thua. Những luồng ý kiến hoài nghi không chỉ xuất phát từ khán giả, mà ngay cả trong giới nghệ sĩ cũng bắt đầu xuất hiện những câu hỏi. Một ca sĩ hải ngoại giấu tên chia sẻ, tôi không biết thực hư thế nào, nhưng quyết định này chắc chắn sẽ ảnh hưởng lớn đến danh tiếng và sự nghiệp của anh ấy. Trong khi đó, truyền thông tiếp tục khai thác vụ việc, với hàng loạt bài viết và video phân tích được đăng tải. Một số kênh thậm chí đặt nghi vấn về lý do thực sự đằng sau hành động rút đơn kiện. Có ý kiến cho rằng nam ca sĩ đã được khuyên nên rút lui để tránh thêm tổn thất về tài chính và danh tiếng. Một số khác lại đồn đoán rằng đây có thể là cách để anh giữ lại mối quan hệ tốt đẹp với bà Liên Phạm, người đã hỗ trợ anh rất nhiều trong vụ kiện. Bên phía Mỹ, các trang tin tập trung phân tích các bước đi tiếp theo của tỷ phú Gerard Williams. Những câu hỏi như liệu ông ấy sẽ thắng kiện, hay danh tiếng của Đàm Vĩnh Hưng sẽ chịu tổn thất đến mức nào, liên tục được đặt ra. Rõ ràng, truyền thông không chỉ đơn thuần đưa tin, mà còn làm cho câu chuyện trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Mặc dù nam ca sĩ đã rút đơn kiện, nhưng những tổn thất mà anh phải chịu vẫn chưa dừng lại. Từ sự mất mát niềm tin của một bộ phận khán giả đến áp lực từ dư luận và truyền thông, tất cả đang tạo nên một thử thách chưa từng có trong sự nghiệp của anh. Quyết định rút lui có thể giúp anh tránh được những rủi ro lớn hơn, nhưng liệu nó có đủ để khôi phục hình ảnh đã bị tổn hại? Nhiều người cho rằng điều anh cần làm lúc này không chỉ là im lặng, mà còn phải đưa ra một lời giải thích rõ ràng, thậm chí là một lời xin lỗi chân thành. Chỉ khi làm được điều đó, anh mới có thể giành lại lòng tin từ khán giả và tiếp tục hành trình nghệ thuật của mình sau những tranh cãi không hồi kết. Vụ kiện đầy ồn ào này đã để lại một dấu ấn khó phai trong lòng công chúng. Nhưng đối với người trong cuộc, đây không chỉ là một sự kiện nhất thời, mà còn là một bước ngoặt quan trọng ảnh hưởng sâu sắc đến sự nghiệp, danh tiếng và cả cuộc sống cá nhân. Với Đàm Vĩnh Hưng, ánh hào quang sân khấu có lẽ sẽ không còn rực rỡ như trước, và tương lai phía trước của anh trở thành một câu hỏi lớn. Trước khi vụ kiện nổ ra, Đàm Vĩnh Hưng từng được xem là biểu tượng thành công của làng nhạc Việt. Anh không chỉ là người tiên phong mang âm nhạc Việt Nam ra thị trường quốc tế, mà còn duy trì được một lượng fan hùng hậu trong và ngoài nước. Tuy nhiên, sau tất cả những tranh cãi xoay quanh quốc tịch, hình ảnh của anh giờ đây đã không còn nguyên vẹn. Câu chuyện này không chỉ làm tổn hại đến danh tiếng cá nhân, mà còn đặt ra nghi vấn về sự chân thành và trung thực của anh trong mắt người hâm mộ. Nhiều khán giả, đặc biệt là những người từng yêu mến âm nhạc của anh, bày tỏ sự thất vọng sâu sắc. Một người hâm mộ lâu năm chia sẻ, tôi không còn biết đâu là thật, đâu là giả. Tôi yêu âm nhạc của anh Hưng, nhưng sau chuyện này, tôi cảm thấy như mình đã bị lừa dối. Những lời chia sẻ như vậy xuất hiện ngày một nhiều, tạo nên một làn sóng cảm xúc tiêu cực mà có lẽ phải mất rất lâu để xoa dịu. Không chỉ tại Việt Nam, mà ngay cả ở cộng đồng người Việt tại hải ngoại, nơi từng ủng hộ và chào đón Đàm Vĩnh Hưng nhiệt tình, niềm tin vào anh giờ đây cũng không còn như trước. Những tranh cãi xoay quanh vấn đề quốc tịch, cuộc hôn nhân với bà Liên Phạm và cách anh xử lý truyền thông đã khiến ánh hào quang của ông hoàng nhạc Việt trở nên mờ nhạt hơn bao giờ hết. Một số người Việt kiều còn nhận định rằng câu chuyện này không chỉ làm xấu đi hình ảnh cá nhân của anh, mà còn ảnh hưởng đến cộng đồng người Việt tại Mỹ nói chung. Đàm Vĩnh Hưng không chỉ đánh mất lòng tin của cá nhân anh, mà còn khiến hình ảnh của cộng đồng người Việt bị ảnh hưởng. Một Việt kiều bày tỏ, những lời chỉ trích ngày một gay gắt, thậm chí dẫn đến việc một số nhà tổ chức sự kiện tại Mỹ tuyên bố không còn ý định hợp tác với anh trong tương lai gần. Một nhà tổ chức thẳng thắn chia sẻ, chúng tôi không thể mạo hiểm tổ chức một sự kiện mà khán giả không ủng hộ. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến doanh thu, mà còn có thể làm tổn hại đến danh tiếng của chính chúng tôi. Điều này đồng nghĩa với việc cánh cửa âm nhạc tại thị trường Mỹ, vốn là một trong những nguồn thu quan trọng của Đàm Vĩnh Hưng, giờ đây đã khép lại. Không chỉ ở hải ngoại, mà ngay cả tại quê nhà Việt Nam, tương lai của anh cũng trở nên bấp bênh hơn bao giờ hết. Dù anh vẫn sở hữu một lượng fan trung thành, nhưng không thể phủ nhận rằng những tranh cãi xoay quanh vụ kiện đã làm giảm đáng kể uy tín và vị thế của anh trong mắt công chúng. Các thương hiệu từng hợp tác với anh cũng đang cân nhắc lại, bởi họ lo ngại rằng scandal này có thể làm tổn hại đến hình ảnh của họ. Thị trường âm nhạc Việt Nam vốn đã cạnh tranh khốc liệt, nay càng trở nên khó khăn hơn khi Đàm Vĩnh Hưng phải đối mặt với áp lực từ nhiều phía. Những ca khúc mới của anh có thể không còn được đón nhận như trước, và các chương trình mà anh tham gia cũng có nguy cơ bị khán giả tẩy chay.
Một số người trong giới nghệ sĩ nhận định rằng nếu muốn tiếp tục tồn tại trong ngành giải trí, Đàm Vĩnh Hưng cần phải tái định vị bản thân và làm mới hình ảnh của mình. Trước tình thế hiện tại, câu hỏi đặt ra là anh sẽ làm gì tiếp theo? Liệu anh có chọn cách im lặng chờ sóng gió qua đi, hay sẽ mạnh dạn đối mặt với dư luận và đưa ra lời xin lỗi chân thành để xoa dịu khán giả? Tuy nhiên, dù chọn cách nào, hành trình phía trước của anh cũng không hề dễ dàng. Nếu muốn khôi phục danh tiếng, Đàm Vĩnh Hưng cần thực hiện những bước đi táo bạo nhưng đầy tính toán. Một chiến lược truyền thông hợp lý, kết hợp với những sản phẩm âm nhạc chất lượng, có thể là cách giúp anh lấy lại lòng tin từ khán giả. Đồng thời, việc tham gia vào các hoạt động từ thiện và đóng góp cho cộng đồng cũng là một cách để anh chứng minh rằng mình vẫn còn giá trị và tâm huyết với nghệ thuật. Dù những tranh cãi không hồi kết vẫn tiếp tục diễn ra, vụ kiện giữa Đàm Vĩnh Hưng và tỷ phú Gerard Williams đã để lại một dấu ấn khó phai trong lòng công chúng. Nhưng đối với người trong cuộc, đây không chỉ là một sự kiện nhất thời, mà còn là một bước ngoặt quan trọng, ảnh hưởng sâu sắc đến sự nghiệp, danh tiếng và cả cuộc sống cá nhân của họ. Đàm Vĩnh Hưng từng được biết đến như một trong những nghệ sĩ Việt Nam hiếm hoi chinh phục thành công thị trường âm nhạc hải ngoại. Các buổi biểu diễn của anh không chỉ thu hút một lượng lớn khán giả mà còn được đánh giá cao về chất lượng và sự đầu tư. Nhưng chỉ sau một bài đăng của Dũng Taylor, hiệu ứng domino bắt đầu xảy ra. Hàng loạt nhà tổ chức tại Mỹ, vốn là đối tác lâu năm của Đàm Vĩnh Hưng, đồng loạt hủy hợp đồng. Những buổi biểu diễn đã được chuẩn bị kỹ lưỡng bỗng chốc bị hủy bỏ, trong khi những khán giả từng háo hức chờ đợi giờ đây quay lưng, từ chối tham gia. Sự thất vọng từ các nhà tổ chức show diễn càng đẩy tình thế của Đàm Vĩnh Hưng vào thế khó. Một số ông bầu không ngần ngại bày tỏ sự lo lắng, cho rằng việc tiếp tục hợp tác với nam ca sĩ trong thời điểm này chẳng khác nào tự chuốc lấy rắc rối. Một nghệ sĩ có thể mang lại doanh thu, nhưng nếu làm ảnh hưởng đến danh tiếng của chúng tôi thì không đáng để mạo hiểm, một nhà tổ chức giấu tên chia sẻ trong một bài phỏng vấn. Không chỉ mất lòng tin từ các nhà tổ chức, mà khán giả hải ngoại, những người từng ủng hộ nhiệt tình cũng cảm thấy thất vọng. Đối với họ, câu chuyện không chỉ xoay quanh vấn đề quốc tịch, mà còn là cách xử lý truyền thông của Đàm Vĩnh Hưng. Nhiều người cho rằng anh đã không thẳng thắn và trung thực ngay từ đầu, khiến họ cảm thấy bị lừa dối. Trên các diễn đàn cộng đồng người Việt tại Mỹ, những bài viết về vụ kiện liên tục xuất hiện, kèm theo hàng trăm bình luận trái chiều. Một số người bày tỏ sự thông cảm, cho rằng khán giả nên tập trung vào tài năng và những gì anh đã cống hiến. Nhưng phần đông lại không tiếc lời chỉ trích, gọi anh là kẻ hai mặt vì những hành động trong quá khứ. Một khán giả lớn tuổi chia sẻ trên mạng xã hội, tôi từng rất yêu mến Hưng, nhưng bây giờ tôi cảm thấy mình đã đặt niềm tin sai chỗ. Một nghệ sĩ không chỉ cần tài năng, mà còn cần sự chân thành. Nhiều người cho rằng vụ việc này không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân Đàm Vĩnh Hưng, mà còn làm xấu đi hình ảnh của cộng đồng người Việt trong mắt bạn bè quốc tế. Một Việt kiều tại California chia sẻ lo lắng, người Mỹ sẽ nghĩ gì khi thấy chúng ta không thể bảo vệ danh dự của chính mình mà lại đi tranh cãi, kiện tụng lẫn nhau. Đây không chỉ là vấn đề của Đàm Vĩnh Hưng, mà còn liên quan đến danh dự của cả cộng đồng. Những tranh cãi không hồi kết đã biến vụ kiện trở thành một câu chuyện mang tính quốc tế. Truyền thông hải ngoại không bỏ lỡ cơ hội khai thác từng chi tiết. Các kênh tin tức lớn nhỏ đăng tải hàng loạt bài viết, phỏng vấn các bên liên quan và thậm chí tổ chức những buổi tọa đàm trực tuyến để thảo luận về vụ kiện. Một số phóng viên nhận định đây là một trong những scandal lớn nhất liên quan đến một nghệ sĩ Việt tại Mỹ, bởi nó không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân, mà còn phơi bày những góc khuất trong cách mà nghệ sĩ xây dựng thương hiệu tại hải ngoại. Trong một buổi phát sóng trực tiếp, một kênh truyền hình tại Mỹ thậm chí mời các chuyên gia luật pháp để phân tích vụ kiện. Những câu hỏi như liệu Đàm Vĩnh Hưng có cơ hội thắng kiện, hay ai là người thực sự hưởng lợi từ vụ kiện này, liên tục được đặt ra. Mặc dù chưa có câu trả lời chính thức, nhưng dư luận đang nghiêng về phía tỷ phú Gerard Williams, người được cho là sở hữu bằng chứng và lập luận sắc bén để bảo vệ quan điểm của mình. Trong khi đó, làn sóng tẩy chay đối với Đàm Vĩnh Hưng ngày càng lan rộng. Một số fanpage và diễn đàn kêu gọi khán giả ngừng ủng hộ các sản phẩm âm nhạc của anh, thậm chí yêu cầu các nền tảng phát nhạc trực tuyến gỡ bỏ các ca khúc liên quan. Hậu quả này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập của anh, mà còn làm giảm uy tín trong mắt các đối tác tiềm năng tại Mỹ. Ngay cả những sự kiện từ thiện mà anh từng tham gia cũng bị đặt dấu hỏi. Các nhà tổ chức chịu áp lực phải minh bạch vai trò của anh trong các hoạt động này, đồng thời cân nhắc liệu có nên tiếp tục hợp tác với anh trong tương lai hay không. Điều này khiến sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng trở nên bấp bênh hơn bao giờ hết, cả ở thị trường trong nước lẫn quốc tế. Thế giới giải trí vốn dĩ không xa lạ với những scandal, nhưng cách nghệ sĩ đối diện và xử lý khủng hoảng mới thực sự là điều quyết định sự tồn tại của họ. Với Đàm Vĩnh Hưng, vụ việc lần này không chỉ là một cú sốc lớn mà còn là bài học xương máu về cách đối mặt với dư luận và truyền thông. Dư luận là một con dao hai lưỡi, nó có thể giúp xây dựng danh tiếng, nhưng cũng có thể hủy hoại sự nghiệp chỉ trong chớp mắt. Người hâm mộ và giới chuyên môn đều đang đặt ra câu hỏi lớn, liệu Đàm Vĩnh Hưng có đủ khả năng vượt qua cơn bão dư luận để tái thiết sự nghiệp, hay đây sẽ là dấu chấm hết cho một ông hoàng nhạc Việt từng làm mưa làm gió trên mọi sân khấu lớn nhỏ.
Quyết định rút đơn kiện của anh tưởng chừng như nhằm hạ nhiệt dư luận lại khiến câu chuyện trở nên phức tạp hơn. Tại sao một người từng khẳng định mạnh mẽ sự minh bạch và chính nghĩa lại lựa chọn rút lui? Trong một bài viết đầy cảm xúc trên mạng xã hội, Đàm Vĩnh Hưng chia sẻ rằng quyết định này được đưa ra sau những đêm dài trăn trở. Anh bộc bạch, cuộc đời đã dạy tôi một bài học lớn mà tôi không thể né tránh. Không phải lúc nào quyết định của mình cũng đúng, và sự nóng giận chỉ làm mọi chuyện thêm tồi tệ. Những lời chia sẻ này nhanh chóng thu hút hàng ngàn bình luận từ người hâm mộ. Một số người bày tỏ sự thông cảm, cho rằng anh đã đủ trưởng thành để nhận ra sai lầm và tìm cách sửa chữa. Tuy nhiên, không ít ý kiến lại nghi ngờ rằng anh chỉ đang cố gắng tìm cách thoát khỏi áp lực dư luận. Bên kia chiến tuyến, tỷ phú Gerard Williams không hề có ý định dừng lại. Ông khẳng định sẽ tiếp tục kiện ngược để bảo vệ danh dự cho bản thân và gia đình, dù số tiền bồi thường mà ông yêu cầu chỉ là một con số tượng trưng, $1. Theo ông, điều ông thực sự mong muốn là một lời xin lỗi chân thành từ Đàm Vĩnh Hưng. Trong một buổi livestream, ông tuyên bố, tôi không làm điều này vì tiền, mà vì danh dự của tôi và gia đình. Một lời xin lỗi là điều cần thiết. Tuyên bố này không chỉ làm rõ mục đích của ông Gerard Williams, mà còn đẩy áp lực lên Đàm Vĩnh Hưng trong việc đưa ra phản hồi. Liệu anh sẽ tiếp tục im lặng hay sẽ đối mặt và đưa ra lời xin lỗi để xoa dịu dư luận? Trong khi đó, truyền thông và mạng xã hội vẫn không ngừng đưa ra các phân tích, suy đoán và nhận định về những bước đi tiếp theo của cả hai bên. Với sự gia tăng của làn sóng tẩy chay, nhiều nhà tổ chức sự kiện từ chối hợp tác với Đàm Vĩnh Hưng. Điều này khiến sự nghiệp của anh không chỉ bị ảnh hưởng nghiêm trọng tại thị trường quốc tế, mà còn gặp khó khăn ngay tại quê nhà. Các thương hiệu từng đồng hành với anh trong các dự án âm nhạc và quảng cáo cũng dần rút lui, lo ngại hình ảnh của họ bị ảnh hưởng bởi scandal này. Một số người trong giới nghệ sĩ nhận định rằng nếu muốn tồn tại, Đàm Vĩnh Hưng cần phải tái định vị bản thân và thay đổi chiến lược truyền thông. Anh không chỉ cần những sản phẩm âm nhạc chất lượng cao, mà còn phải chứng minh rằng mình vẫn còn giá trị với cộng đồng. Tham gia các hoạt động từ thiện và đóng góp cho xã hội là một trong những cách giúp anh lấy lại lòng tin từ khán giả. Dù vậy, hành trình này không hề dễ dàng. Những tranh cãi xoay quanh quốc tịch, cuộc hôn nhân kéo dài gần 2 thập kỷ và cách anh xử lý khủng hoảng truyền thông đã làm phai mờ ánh hào quang mà anh từng sở hữu. Câu hỏi lớn đặt ra là liệu Đàm Vĩnh Hưng có thể khôi phục hình ảnh và sự nghiệp của mình, hay anh sẽ lùi bước trước áp lực từ dư luận? Trong ngành giải trí, nơi mọi thứ đều thay đổi chóng mặt, vụ kiện này không chỉ là một sự kiện cá nhân mà còn là lời nhắc nhở sâu sắc về sức mạnh của truyền thông. Từ những bài đăng trên mạng xã hội, các buổi livestream phân tích, cho đến những chương trình phỏng vấn với các bên liên quan, truyền thông đã góp phần đẩy câu chuyện này trở thành một cơn bão thực sự. Và trong cơn bão đó, dù Đàm Vĩnh Hưng có tái xuất hay không, sự nghiệp của anh đã bước vào một ngã rẽ khó lường. Sau khi quyết định rút đơn kiện, Đàm Vĩnh Hưng vẫn phải đối mặt với làn sóng chỉ trích từ cả công chúng lẫn truyền thông. Dù động thái này được một số người coi là cách giảm căng thẳng và khép lại sự việc, nhưng nhiều ý kiến lại cho rằng đây là dấu hiệu của sự né tránh và thừa nhận thất bại. Một khán giả bình luận, nếu anh ấy tin mình đúng, tại sao lại phải rút đơn? Tôi nghĩ đây chỉ là cách để anh tránh thất bại một cách công khai. Một ý kiến khác lại có cái nhìn nhẹ nhàng hơn, có lẽ anh ấy đã nhận ra rằng đôi khi sự im lặng và tha thứ là cách giải quyết tốt nhất. Cuộc sống không phải lúc nào cũng cần thắng thua. Tuy nhiên, sự hoài nghi không chỉ dừng lại ở công chúng. Ngay cả trong giới nghệ sĩ, nhiều người bắt đầu đặt câu hỏi về động cơ thực sự đằng sau quyết định này. Một ca sĩ hải ngoại, giấu tên, cho biết quyết định này chắc chắn sẽ ảnh hưởng lớn đến danh tiếng của anh ấy. Dù sự thật là gì, vụ việc đã khiến hình ảnh của anh bị tổn hại nghiêm trọng. Truyền thông tiếp tục khai thác từng khía cạnh của vụ kiện. Các bài viết phân tích, video bình luận và những chương trình phỏng vấn liên tục xuất hiện, làm tăng thêm sức nóng cho vụ việc. Một số kênh truyền thông quốc tế tập trung vào phân tích bước đi tiếp theo của tỷ phú Gerard Williams, đặt ra câu hỏi liệu ông có thể giành chiến thắng và mức độ tổn thất mà Đàm Vĩnh Hưng phải đối mặt sẽ lớn đến đâu. Mặc dù đã rút đơn kiện, những tổn thất mà Đàm Vĩnh Hưng phải chịu vẫn chưa dừng lại. Làn sóng tẩy chay tiếp tục lan rộng, không chỉ ảnh hưởng đến các dự án âm nhạc của anh, mà còn khiến các sự kiện từ thiện mà anh từng tham gia bị đặt nghi vấn. Một số nhà tổ chức phải chịu áp lực công khai vai trò của anh trong các hoạt động này, thậm chí cân nhắc liệu có nên tiếp tục hợp tác với anh trong tương lai hay không. Sự việc này không chỉ là một bài học cá nhân cho Đàm Vĩnh Hưng, mà còn là lời cảnh tỉnh đối với những ai đang hoạt động trong ngành công nghiệp giải trí. Dư luận, giống như con dao hai lưỡi, có thể giúp một nghệ sĩ xây dựng danh tiếng, nhưng cũng có thể phá hủy sự nghiệp của họ nếu không biết cách ứng phó. Với Đàm Vĩnh Hưng, câu hỏi lớn vẫn còn đó, liệu anh có thể vượt qua cơn bão này để tái thiết lại hình ảnh và sự nghiệp? Hay đây sẽ là dấu chấm hết cho một người từng được coi là biểu tượng của âm nhạc Việt? Dù anh lựa chọn cách nào, hành trình phía trước chắc chắn sẽ không dễ dàng. Để khôi phục lòng tin từ khán giả, Đàm Vĩnh Hưng cần nhiều hơn những lời nói suông. Một chiến lược truyền thông đúng đắn, kết hợp với những sản phẩm âm nhạc chất lượng,
có thể giúp anh lấy lại phần nào sự tôn trọng từ công chúng. Thêm vào đó, việc tham gia các hoạt động cộng đồng, thể hiện sự quan tâm chân thành đến xã hội cũng là một cách để anh chứng minh rằng mình vẫn còn giá trị và tâm huyết với nghệ thuật. Trong bối cảnh này, dư luận không chỉ quan tâm đến Đàm Vĩnh Hưng mà còn chú ý đến tỷ phú Gerard Williams, người được cho là đã đưa ra những bằng chứng thuyết phục trong vụ kiện. Dù mục đích của ông không phải là tiền bạc mà là một lời xin lỗi, điều này đã tạo ra áp lực lớn đối với Đàm Vĩnh Hưng. Công chúng đang chờ đợi liệu anh sẽ có động thái gì tiếp theo và liệu sự nghiệp của anh có thể phục hồi sau scandal này. Kết quả cuối cùng của vụ việc vẫn là một ẩn số, nhưng một điều chắc chắn, ánh hào quang từng soi sáng sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng giờ đây đã mờ nhạt. Với những tổn thất nặng nề về danh tiếng và lòng tin, anh đang đứng trước ngã rẽ quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Dù đã rút đơn kiện, Đàm Vĩnh Hưng vẫn phải đối diện với những hệ lụy nặng nề từ vụ việc. Từ sự mất mát niềm tin của một bộ phận khán giả đến áp lực ngày một gia tăng từ truyền thông và dư luận, tất cả như những đợt sóng không ngừng cuốn lấy anh. Quyết định rút lui có thể giúp anh tránh khỏi những rủi ro lớn hơn, nhưng nó vẫn để lại những tổn hại khó lòng khắc phục ngay lập tức. Điều đáng nói là, sự mất niềm tin từ phía công chúng không chỉ là vấn đề cá nhân. Nhiều người cho rằng scandal lần này đã làm xấu đi hình ảnh cộng đồng người Việt Nam trong mắt quốc tế, đặc biệt là ở Mỹ nơi Đàm Vĩnh Hưng từng được coi là một ngôi sao sáng. Một số nhà tổ chức show diễn hải ngoại cũng bày tỏ sự dè dặt trong việc hợp tác với anh, bởi họ lo sợ làn sóng tẩy chay sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các sự kiện mà họ tổ chức. Không chỉ tại thị trường hải ngoại, ngay cả ở Việt Nam, Đàm Vĩnh Hưng cũng đang đối mặt với những khó khăn chưa từng có. Dù anh vẫn sở hữu một lượng fan trung thành, nhưng những tranh cãi xung quanh vụ kiện đã khiến hình ảnh của anh bị lu mờ đáng kể trong mắt công chúng. Các thương hiệu từng hợp tác với anh cũng đang cân nhắc lại, vì họ lo ngại rằng việc tiếp tục làm việc với một nghệ sĩ vướng scandal sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng của họ. Thị trường âm nhạc Việt Nam vốn đã cạnh tranh khốc liệt, nay lại càng trở nên khắc nghiệt hơn với Đàm Vĩnh Hưng. Những ca khúc mới của anh có thể không còn được đón nhận như trước, và các chương trình mà anh tham gia cũng có nguy cơ bị khán giả tẩy chay. Một số người trong giới nghệ sĩ nhận định rằng nếu muốn tiếp tục tồn tại, Đàm Vĩnh Hưng cần phải tái định vị bản thân và làm mới hình ảnh. Trong tình thế này, câu hỏi lớn đặt ra là Đàm Vĩnh Hưng sẽ làm gì tiếp theo? Anh có thể chọn cách im lặng và chờ sóng gió qua đi, nhưng liệu điều đó có đủ để khôi phục lòng tin của công chúng? Hay anh sẽ dũng cảm đối mặt, đưa ra lời xin lỗi và giải thích rõ ràng để xoa dịu dư luận? Dù chọn cách nào, hành trình phía trước của anh chắc chắn sẽ đầy thách thức. Một chiến lược truyền thông hợp lý, kết hợp với những sản phẩm âm nhạc chất lượng, có thể là cách để anh từng bước lấy lại lòng tin từ khán giả. Thêm vào đó, việc tham gia vào các hoạt động cộng đồng và thể hiện sự cam kết với xã hội cũng là một cách để anh chứng minh rằng mình vẫn còn giá trị. Nhưng cho dù anh có vượt qua được thử thách này hay không, một điều rõ ràng là sự nghiệp của anh đã bước vào một ngã rẽ đầy rủi ro. Vụ kiện không chỉ là một sự kiện nhất thời, mà còn là một cột mốc quan trọng, ảnh hưởng sâu sắc đến danh tiếng, sự nghiệp và cả cuộc sống cá nhân của anh. Trước khi vụ kiện xảy ra, Đàm Vĩnh Hưng được coi là biểu tượng thành công trong làng nhạc Việt Nam, người tiên phong trong việc đưa âm nhạc Việt ra thị trường quốc tế. Anh duy trì được lượng fan hùng hậu trong và ngoài nước, đồng thời các show diễn của anh luôn thu hút khán giả đông đảo. Tuy nhiên, sau tất cả những lùm xùm xoay quanh vụ kiện, hình ảnh ấy giờ đây không còn nguyên vẹn. Những tranh cãi về quốc tịch, cuộc hôn nhân kéo dài gần 2 thập kỷ với bà Liên Phạm và cách anh xử lý khủng hoảng truyền thông đã khiến niềm tin của khán giả bị lung lay nghiêm trọng. Một người hâm mộ lâu năm chia sẻ trên mạng xã hội, tôi không còn biết đâu là thật, đâu là giả. Tôi từng rất yêu mến âm nhạc của anh, nhưng giờ đây tôi cảm thấy mình đã bị lừa dối. Những chia sẻ như vậy xuất hiện ngày một nhiều, tạo nên làn sóng cảm xúc tiêu cực mà có lẽ phải mất rất lâu để xoa dịu. Không chỉ ở Việt Nam, cộng đồng người Việt tại hải ngoại nơi từng chào đón Đàm Vĩnh Hưng nhiệt tình cũng đã có những phản ứng tương tự. Nhiều người cho rằng vụ việc này không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân anh, mà còn làm xấu đi hình ảnh của cả cộng đồng người Việt tại Mỹ. Một số Việt kiều nhận định, hình ảnh cộng đồng người Việt giờ đây bị tác động nghiêm trọng. Chúng ta cần những nghệ sĩ làm rạng danh quê hương, chứ không phải khiến dư luận quay lưng. Đối với thị trường hải ngoại, scandal này không chỉ làm mất đi hình ảnh của Đàm Vĩnh Hưng mà còn khiến các nhà tổ chức show diễn phải dè chừng khi cân nhắc hợp tác với anh. Một nhà tổ chức giấu tên tại Mỹ chia sẻ, chúng tôi không thể mạo hiểm tổ chức sự kiện mà khán giả không ủng hộ. Việc tiếp tục làm việc với anh ấy vào thời điểm này chẳng khác nào tự chuốc lấy rủi ro. Tại quê nhà, tình hình của Đàm Vĩnh Hưng cũng không mấy khả quan. Mặc dù vẫn có một lượng fan trung thành, nhưng không thể phủ nhận rằng những tranh cãi xoay quanh vụ kiện đã làm giảm đáng kể uy tín của anh trong mắt công chúng. Các thương hiệu từng hợp tác với anh cũng đang cân nhắc lại, lo ngại rằng việc gắn liền tên tuổi mình với một nghệ sĩ vướng vào scandal sẽ ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của họ. Thị trường âm nhạc Việt Nam vốn dĩ đã cạnh tranh khốc liệt, nay càng khó khăn hơn khi Đàm Vĩnh Hưng phải đối mặt với áp lực từ nhiều phía. Những ca khúc mới có thể không còn được đón nhận như trước, và các chương trình anh tham gia cũng có nguy cơ bị khán giả tẩy chay.
Một số người trong giới nghệ sĩ cho rằng nếu muốn tiếp tục tồn tại, Đàm Vĩnh Hưng cần phải tái định vị bản thân, tìm cách làm mới hình ảnh và đưa ra chiến lược rõ ràng hơn. Trước tình hình này, câu hỏi đặt ra là liệu Đàm Vĩnh Hưng có thể vượt qua khủng hoảng và tái thiết lại hình ảnh của mình, hay đây sẽ là dấu chấm hết cho một tượng đài âm nhạc Việt? Để làm được điều đó, anh cần nhiều hơn những lời xin lỗi hay chia sẻ cảm xúc. Một chiến lược truyền thông đúng đắn, cùng với những sản phẩm âm nhạc chất lượng, có thể là cách để anh lấy lại lòng tin từ khán giả. Đồng thời, việc tham gia các hoạt động cộng đồng và từ thiện cũng là một cách để anh chứng minh rằng mình vẫn còn giá trị trong mắt công chúng. Tuy nhiên, hành trình phía trước sẽ không dễ dàng. Những tổn thất về danh tiếng và lòng tin là điều khó có thể khôi phục ngay lập tức. Nhưng nếu Đàm Vĩnh Hưng thực sự có đủ bản lĩnh và quyết tâm, anh vẫn còn cơ hội để bước qua những sóng gió này.